ở bên to đây đây còn đi mình đập bơm đâu nó mới đập đây con xuống ra bơm ra cánh bơm đúng rồi, đưa anh mở cái túi rồi. Kiểm tra cảm giác mà được thì nó được, còn không được là không được. Là nhá. quý khách hàng xin liên hệ với chúng tôi có địa chỉ số 3 đường ở đâu tôi xin hỗ trợ